COVID-19 hôm nay, 49 địa phương có ca mắc mới, Hà Nội 17 ca cộng đồng. Ngày 26 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 3.592 ca COVID-19 mới tại 49 tỉnh thành. Trong đó Hà Nội xác nhận 18 ca mắc trong ngày, với 17 ca cộng đồng. Tính từ 17 giờ ngày 25 tháng 10 đến 17 giờ ngày 26 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.595 ca nhiễm mới. Trong đó 3 ca nhập cảnh và 3.592 ca ghi nhận trong nước, giảm 28 ca so với ngày trước đó tại 49 tỉnh, thành phố. Có 1.431 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 783, Bình Dương, 528, Đồng Nai, 481, An Giang, 290, Đắk Lắk, 162, Tiền Giang, 121, Tây Ninh, 120, Kiên Giang, 118, Trà Vinh, 108, Bạc Liêu, 106, Long An, 66, Nghệ An, 59, Cần Thơ, 57, Thanh Hóa, 50, Gia Lai, 46, Khánh Hòa, 45, Bình Thuận, 40, Bà Rịa, Vũng Tàu, 33, Phú Thọ, 33, Cà Mau, 32, Quảng Nam, 28, Hà Giang, 28, Hậu Giang, 27, Nam Định, 26, Bình Định, 23, Bình Phước, 23, Bến Tre, 19, Vĩnh Long, 18, Hà Nội, 18, Đồng Tháp, 17, Thừa Thiên Huế, 12, Ninh Thuận, 11, Hà Nam, 11, Hưng Yên, 8, Quảng Ngãi, 8, Đắk Nông, 7, Lâm Đồng, 6, Sơn La, 4, Quảng Bình, 3, Đà Nẵng, 2, Phú Yên, 2, Vĩnh Phúc, 2, Kon Tum, 2, Bắc Giang, 2, Lai Châu, 2, Tuyên Quang, 2, Bắc Ninh, 1, Lạng Sơn, 1, Hải Dương, 1. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 896.174 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 152 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 9.099 ca nhiễm trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 891.389 ca, trong đó có 807.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 13 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 426.873, Bình Dương 229.885, Đồng Nai 62.471, Long An 34.367, Tiền Giang 15.858. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.989 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 810.290 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.722 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.840, thở oxy dòng cao HFNC 446, thở máy không xâm lấn 90, thở máy xâm lấn 329, ECMO 17. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 64 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 27, Bình Dương 14, Đồng Nai 4, Tiền Giang 3, Long An 3, Bạc Liêu 3, Tây Ninh 3, An Giang 3, Ninh Thuận 1, Cần Thơ 1, Cà Mau 1, Nghệ An 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 65 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.802 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 25 tháng 10 có 920.398 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 74.950.393 liều, trong đó tiêm một mũi là 53.125.886 liều, tiêm mũi 2 là 21.824.507 liều.